Trân trọng kính chào quý giả của đài truyền hình SET. Sau đây xin mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự 247 với Đỗ Dzũng. Thưa quý vị, tối thứ Tư vừa qua tại thành phố Westminster có cuộc họp hội đồng thành phố. Nó lộ ra nhiều vấn đề, chẳng hạn như vấn đề là các nghị viên đã bỏ phiếu đòi là điều tra cái chuyện là có thể ông thị trưởng Tạ Đức Chí bị tố cáo là có dính dáng trong cái chuyện là dự trù định mướn ông Tyler Diệp, cựu nghị viên thành phố và cựu dân biểu tiểu bang làm tổng quản trị thành phố. Thì trong đó bà nghị viên Kimberly Hồ có đề cập vấn đề là không biết tại sao mà phỏng vấn bằng tiếng Việt. Thì đó là những cái chuyện họ sẽ đề nghị có thể là bị lý cuộc hoặc là Bộ Tư pháp tiểu bang California điều tra. Cái thứ hai nữa, trong cuộc họp vào hôm thứ Tư vừa rồi đó là họ quyết định là rút lại cái bằng khen cho cô nữ diễn viên Ngô Thanh Vân, người đang sống ở trong nước và làm phim ở trong nước. Trước đây vào năm 2019 thì cái bằng khen này được trao cho cô Ngô Thanh Vân. Sau đó thì có hai người không chịu rút tên ra và bây giờ họ hủy cái bằng khen đó. Đó là hai cái chuyện người ta chú ý, nhưng mà cái chuyện đáng chú ý nhất đó là cái chuyện liên quan đến vụ bán một cái miếng đất khoảng 10.000 square feet ở tại công viên Liberty Park, nằm đối diện tòa thị chính, nằm cách tòa thị chính không xa. Cái công viên này rộng khoảng hơn 100.000 mét vuông, hơn 100.000 square feet. Nhưng mà khi mà bán á, thì bán có là 100.000 đô la thôi, trong khi giá thị trường bán cái 10.000 square feet đó, trong khi giá thị trường là từ 350.000 tới 500.000 đô la. Xin báo kỹ thuật cho coi cái màn hình laptop của tôi để thấy cái công viên Liberty Park này. Đó, cho thấy để công viên Liberty Park nó nằm trên đường Monroe, đối diện tòa thị chính thành phố, cũng rất là gần thôi. Đó, thì cái chuyện này nó xảy ra như thế nào và nó gây tranh cãi, và bây giờ người ta sẽ điều tra xem cái chuyện này nó đi về đâu. Thì nguyên ủy vấn đề đó theo như bà Kimberly Hồ, nghị viên đó, tố cáo. Và trước đây vào ngày 7 tháng 10 bà cũng có cuộc họp báo, bà cũng kể về cái chuyện này. Thì cái công viên này đó, nó được để khi mà bán vào năm 2016, nó được để ở trong cái mục là những việc cần ký hàng tuần, nó gọi là consent calendar. Consent calendar nó là như thế này thưa quý vị, ở trong cái cuộc họp hội đồng thành phố đó, nó có những cái thứ tôi nói ví dụ như là trong gia đình quý vị là hàng tháng phải chi tiền điện này, tiền nước này, tiền đi chợ này, tiền cho con đi học này, là những cái khoản đó thường đưa ra là gia đình ok, thông qua hết, không ai để ý hết. Còn những cái chuyện nào chi thêm đó thì mới đem ra thảo luận và bỏ phiếu. Thì theo như bà Kimberly Hồ nói đó, là cái miếng đất này đó là nó được để trong consent calendar, tức là để ở trong đó, thành ra không ai để ý hết. Và khi để đó thì không có ghi tên là công viên Liberty Park, mà ghi cái địa chỉ của công viên thôi, và nói là miếng đất dư của thành phố. Cho nên có thể đó là cái lý do mà nhiều người không để ý. Thì đã bán hồi năm 2016 rồi. Thì những người còn lại mà cái thời kỳ năm 2016 đó mà bây giờ còn á, thì còn duy nhất có ông thị trưởng Chí Tạ thôi, đó là thị trưởng. Còn 4 người hiện nay á, là bà Kimberly Hồ, ông Nguyễn Mạnh Trí, ông Carlos Menzo và ông Tài Đỗ, đều là 4 người sau này đắc cử vô là khoảng năm 2018, 2020 đó. Thì họ không dính cái này. Nhưng mà bây giờ cái chuyện này là bà Kimberly Hồ thắc mắc là tại sao một miếng đất như vậy bán giá rẻ như vậy, ai là người mua và bán cho ai, và ai là người đã bỏ cái phần này vào trong cái mục mà gọi là consent calendar đó. Và nó gây tranh cãi dữ dội, nghĩa là các vị nghị viên cãi nhau khoảng 20 phút đồng hồ đó. Thì tôi cho quý vị nghe một số đoạn sau đây. Xin mời các bạn cho coi màn hình laptop của tôi, bà Kimberly Hồ trình bày sau đây. Than our beloved city mayor. Everything about this transaction is so shady, and I would like to order an independent investigation, another independent investigation. It's either gross negligence on the mayor and councils at the council at that time, and the office of the city attorney, or this is a great mafia minds at work. I want to know who are all responsible. Và nói rằng là cái này giống như là mafia, và dùng mafia way, và dùng cái chữ đó. Và nói là tại sao hội đồng thành phố lúc đó bán cái miếng đất như vậy. Chúng ta nghe tiếp sau đây. Responsible for this. Here's what we know. These are facts.
The parkland in question is 10,200 square feet at the average of $35 to $50 per square foot versus what it was valued. I'm sorry, that was basically the value at that time in 2016 was about 35 to 50 square feet. So that would have been $350,000 to $500,000. Đó quý vị nghe không? Vào thời điểm đó thì phải là từ 350 mấy ngàn cho đến 500.000 đô la. Nhưng chỉ bán được 100.000 đô la. Thì quý vị nghe tiếp sau đây để tôi dịch cho quý vị nghe. For 10,200 square feet of that park land that was sold. Instead, it was sold at $100,000, so about 95 cents per square foot, not to mention how it was sold. The sneaky way this was agendized was definitely a concern, as if it was intended to defraud our city. It was placed under the consent calendar and did not. Đó, bà nói rằng là có vẻ như là muốn qua mặt thành phố khi mà để vô trong cái consent calendar cái miếng đất này. Và quý vị nghe tiếp sau đây. Mention the name of the park, but instead không có đề cập tên của các you bạn know, they used the address of the park, 13,900 của bạn. Monroe Street. Do we know the address of our park, our nearest park? No. No one goes by the address of the park. State law indicated clearly that it is illegal to sell parkland without a minimum, a requirement such as a public notice. Bà nói rằng là luật tiểu bang đòi hỏi khi bán đất đó là phải có sự đồng ý của người dân. Cái này coi như người dân không biết. The email from Director Diana Daubert indicated that she was reminded when this was happening. I'm sure more will be revealed through the investigator, the investigation. She was reminded that she was an at-will employee and that person, I'm not going to reveal names simply. Và đó là cái chuyện bà nói thế, bây giờ tôi cho quý vị nghe cái đoạn mà sau đây là cái đoạn mà các vị nghị viên tranh cãi với nhau cái này dữ dội sau đây. Years for the person we sold it to since the day it was sold. I would like to order this full investigation regarding number one, the illegal sale of our piece of Liberty Park. Và muốn yêu cầu cuộc điều tra đầy đủ là đây là một bán đất bất hợp pháp. In August of 2016, I believe the people would like to know who are the masterminds behind the sale. Và nói là tôi tin rằng người ta muốn biết ai là chủ mưu trong cái chuyện này. Get that piece of parkland back for the people. Khi mà bán một miếng đất của thành phố. Who are the real owners of the land? Who are the owners of the land? It was sold illegally. I believe the sale should be null and void. So I'm going to give the floor back to the rest of the council. Hôm thứ Tư vừa rồi họp trực tuyến quý vị, họp ở nhà. Đây là ông Carlos Manzo. Vâng, và đây là thị trưởng chính tạ phát biểu. 2016 in response to another wrong accusation from Councilman Ho. To me, I like the interim city manager to read a letter from attorney because that letter relating muốn là to this item, and thành then I will phố explain mọi người more. đọc So cái lá thư mà của interim một city người nào đó manager, viết về cái chuyện này. read a letter from the other attorney. And I want No, you I don't to read think it. that's. Please, No, please, I please. object. This is a letter. I You know, this object is to that. relating to the Number item. one, Những người khác không So đồng I ý, have nhất the là bà right Kimberly Hồ to và ông Tài Đỗ, và quý vị nghe một đoạn sau đây họ cãi nhau. To read a letter. So please. No. You know, our city manager, a city attorney, we should not be allowed to read that in public because number one, as you stated in closed session, potential litigation. Potential litigation. So I mean, please but put a stop to that. Và Kimberly Hồ và ông Tài Đỗ cho rằng nếu đọc cái lá thư này có thành phố có thể bị kiện. Is it not a fact? Is it not Thì không biết lá thư đó là lá thư gì. This is the letter. Ông Chí thì nói rằng là phải đọc cái lá thư này lên lên cho mọi người biết. Và những người này nói rằng lá thư này đã được thảo luận trong cuộc họp kín của thành phố rồi thì không nên đọc ra ngoài. Đọc ra ngoài thì sẽ lộ tên người đó ra và có thể bị kiện, bởi vì vụ này đang điều tra. Thì ông Chí thì nói rằng là cần cho công chúng biết cái lá thư này là cái gì liên quan đến miếng đất đó.
Và thưa quý vị, tôi theo dõi thì họ cãi nhau là gần 20 phút thưa quý vị về cái chuyện này. Thì sau đó thì ông luật sư thành phố nói rằng là phải bàn thảo cái này trong cái cuộc họp kín. Chúng tôi sẽ trình bày tiếp quý vị chuyện này sau phần quảng cáo. Xin quý vị đừng rời màn hình SET. Cảm ơn quý vị dưới màn hình của đài truyền hình SET. Sau đây chúng tôi trở lại chương trình Thời sự 247. Tôi đang nói về cái chuyện tranh cãi là ở trong hội đồng thành phố Westminster, ngay cái vùng Little Saigon, nơi có cộng đồng người Việt lớn nhất hải ngoại. Và trong hội đồng thành phố này có 5 vị dân cử thì 4 người là Việt Nam, chỉ có 1 người không phải Việt Nam, đó là các Menzo. Và họ tranh cãi với cái chuyện ai đã chủ mưu bán một phần miếng đất trong Liberty Park, cái công viên của thành phố, vào năm 2016. Và họ đang tranh cãi ở trong đó là có một cái lá thư mà ông Tạ Đức Chí đòi phải đọc ra, nhưng những người kia không chịu, nhất là nghị viên Tài Đỗ và nghị viên Kimberly Hồ, vì lý do họ bảo rằng là đọc ra có thể bị kiện. Và sau đây chúng ta nghe tiếp cái đoạn họ tranh cãi, và cuối cùng ông luật sư thành phố nói cái gì. Xin bạn có thể cho coi cái laptop của tôi tiếp tục đây. I have the right to ask. You have the right to ask that. I have the right to ask the city attorney. So, city attorney, can you answer my question? Do we have that right? Do we have that right? I call the question. I call the question. You did not let the city attorney to give. Cuối cùng ông Tạ Đức Chí yêu cầu luật sư thành phố cho ý kiến. Let the city attorney answer my question because why you afraid of the letter? Ông Chí hỏi tại sao quý vị sợ đọc cái thư này ra. I respect, you can say whatever you want, but let the city attorney answer my question. Stop playing, City dude. attorney. I would suggest we have a closed session so we can discuss this. Vâng, và ông luật sư đề nghị là nên thảo luận cái này trong vấn đề gọi là trong họp kín, không nên đưa ra công khai. Đó là cái ý kiến của ông luật sư thành phố như vậy. Và sau đó thì ông Carlos Menzo đề nghị là muốn điều tra cái vụ này như thế nào. Xin quý vị nghe tiếp sau đây. Move this item. This is a very serious issue here. Let's take the hands. Send this to DA, the grand jury, whatever needs to happen. I mean, it seems like here we're getting nowhere. We need to discuss the reason why we want to talk about this. Okay, this item, the sale of this particular piece of property, was buried in the consent calendar, and it went through without the staff report disclosed. Ông Tài Đỗ nói rằng là cái này đã được để trong consent calendar mà không có cái báo cáo của nhân viên. With one vote and buried in the consent calendar, and that is my concern. And again, these are allegations; these are not facts. Okay, so we need to understand exactly what happened. Well, there is fact. Well, these are facts. I mean, it was sold and it was through quitclaim. That's not the process. Can I suggest that we hold a closed session? By law, you Vâng, cannot. và một lần nữa ông luật sư thành phố nói là tôi đề nghị là chúng ta nói trong cái cuộc họp kín với nhau. Và sau đó thì bà Kimberly Hồ nêu lên một số cái nghi vấn trong cái chuyện này. Xin quý vị nghe sau đây. This property. I'm sorry. What is the title? Right above it. It was routine matters. Routine matters. So it was directly what's above it was routine matters underlined. Okay, somebody really tried hard and to hide this sale. And I Bà cho rằng có một người nào đó đã muốn giấu cái chuyện bán này cho nên mới nhét vô trong đó. Và như tôi nói đó là trong cuộc họp đã rằng là đã không để tên là miếng đất này của công viên Liberty Park mà chỉ để cái địa chỉ mà thôi. Đó là theo cái lời tố cáo của bà Kimberly Hồ. Chúng ta nghe tiếp sau đây. can tell you that, okay, I want to know whose pocket it went to. Okay, $100,000 Bà for nói là bà muốn biết ai là người 10,200 nhét cái này square vô. feet.
Okay, when it should have been sold for at least a minimum of Nó đáng $400,000. lẽ bán phải ít nhất là And 400.000 đô la, chứ không phải and là then 100.000 on đô la. top of that, we maintain it. I'm just so Và shocked. sau khi bán rồi, at thành phố the vẫn phải level trả of tiền fraud để that mà I'm bảo trì công seeing. viên này, bao And gồm that this cả is miếng đất đã I bán luôn. uncovered with Tốn tiền của dân with thành very phố. little effort. So if I look some more, I'm gonna find more. So I'm just very shocked, and I have been shocked ever since I found this out. So I just Bà nói bà rất sốc khi I mà bà don't phát hiện ra know chuyện what này. happened to my agenda when if I may ask So Christine. what I would What say, happened to the agenda that I said from this day forward, I want us to agendize something that's going to require the city attorney to look into the matter of Bà yêu cầu maybe come up with a luật sư thành phố protocol, xem come xét vấn up đề with a này. policy, come up with Về cái chính how sách do mà we đưa những cái này vô và bán đất như thế sell. nào. I mean, we should not be selling parkland. But if we do, or any land for that matter, wouldn't we at least have a public hearing? Bà Because hỏi là this khi is bán a đất như vậy public có phải là matter, đáng lý chúng ta phải public có một cuộc land. điều trần, That's why I'm nghe ý saying kiến công chúng hay somebody không? really yeah, tried but to hide there's this. a two-step process. First Và of đây all, là it ông all luật sư ông depends giải on how thích. we acquired the property. So I've been doing some research on that. But bottom line, in this particular case, you have to first terminate its use as a park, and there's a whole process that involves a public hearing that we'd have to go through with notice, publication, holding a hearing, a protest vote. Và So ông did cũng that đồng ý là happen? khi mà bán đất công thì phải Not có in một this cái case. sự phải có một cái buổi điều trần. And only then do you then dispose of the property. So that to me is problematic. So this is something that we need to look into. Và ông nói là cái này cũng phải nhìn vào If trong we đó. don't look into this, then we're saying if we don't look into this, I swear. Let me speak. I don't disagree with the city attorney. I want to have the investigation too. I don't have a problem with that. I don't have a Tại problem thị with trường that Tài chính cũng nói là ông đồng ý sẽ phải I nên want có to một cuộc know điều that tra. how come at a time we have the city attorney, we have the city manager, assistant city manager, and that kind of item did not go through. And I believe none of the council at a time aware of that. Và ông nói là ông tin rằng lúc đó các nghị viên trong thành phố không ai để ý cái chuyện đó, không biết cái chuyện đó. Yes, I don't disagree. But what I'd like to see that I want everything open up. Yes, the public need to know the letter. But I may Và like, ông hey, vẫn nhất định là công chúng phải biết cái lá thư đó là nói về cái gì. section to this Và cho giờ discuss phút about này item, thì I don't mind. hai nghị viên And kia I không đồng don't ý và ông disagree with the investigation. I'm an open luật book, sư so thành phố don't vẫn worry nói about rằng là that. phải At a time we thảo have luận the trong city họp manager, kín, assistant bởi vì họ city sợ là manager sẽ and bị a city kiện nếu mà attorney. nêu tên cái người And gửi cái lá I thư ra. assume at a time, everything needs to be vetted by the city attorney office. And the council at a time, I believe none of us was aware of that. Và And ông you nói know, rằng if lúc you đó read the, không có ai để ý đến cái chuyện đó. that came from staff. If you read Ông the nói staff rằng là report, từ nhân viên đưa vô. Yeah. Can somebody answer my question as far as how did council vote on this consent calendar? For this Và họ đang agenda? tranh cãi về cái chuyện mà consent I calendar could đưa vô answer như thế nào. that. Đó. And that well, first of all, the council people that were there were Councilmember Rice, Contreras, Diana Carey, Mayor Trita all voted yes, and Tyler Dick Và bà kể abstained, lúc đó là which thị is trưởng very, đồng chí very Tạ, weird. You would bà abstain nghị on a viên là consent bà calendar. Majirai, Why bà would Carey, Tyler, ông Councilmember Sergio Dick Perez và ông abstain on it? My guess would be Yes. there was enough votes to pass it, and so therefore he did not want to look. I mean, he didn't want to be involved, so he abstained. Và bà tố cáo rằng tại sao ông That ta lại would dịp be hôm my đó lại guess. bỏ phiếu Did trắng. he abstain Bỏ for phiếu this trắng. particular item or the whole consent calendar? Thì The ông ấy whole mệnh trí. entire consent calendar. Okay, so that is not, to answer council member. Thì ông Nguyễn Mạnh Trí bảo cái đó không có trả lời được cái vấn đề này. It's the whole consent calendar instead of one item. That's pretty odd That is odd. somebody would Và ông abstain Carlos from a Menzo consent và bà calendar. Kimberly Hồ nói điều đó là điều lạ I have lùng. a question. Somebody Điều đó điều không even bình knew thường. it was happening. May I have a question with Christians? I remember during the public comments,
terrains. She would mention that there was. Vâng, đại khái cái câu chuyện đó tức là theo như bà Kimberly Hồ nói là ngày hôm đó, cái trong buổi họp đó thì ông Tyler Diệp bỏ phiếu trắng, không có bỏ phiếu cho cái consent calendar. Thì theo quan điểm của bà với lại ông Carlos Manzo đó là điều không bình thường. Bởi vì theo như họ nói là, tôi hiểu, tôi hỏi một số người bảo thường thường đó là như tôi nói đầu chương trình quý vị, những cái khoản mà ví dụ như đi chợ này, trả tiền nước này, trả tiền điện này, trả tiền cho con học, thường là trong gia đình là mấy cái đó phải thông qua. Nhưng mà tự nhiên là hôm đó ông đó không thông qua, không bỏ phiếu trắng. Thì theo như bà Kimberly Hồ nghi ngờ là có thể một cái gì đó trong đó. Đây mới chỉ là cái lời tố cáo và đặt câu hỏi, xin nói lại quý vị là người ta sẽ điều tra cái chuyện này, chưa biết nó đi vào đâu. Nhưng mà rõ ràng chuyện gây tranh cãi trong thành phố Westminster hiện nay là ai đã đưa cái điều khoản đó bán miếng đất 10.000 square feet ở trong công viên Liberty Park với giá $100.000, mà theo bà Kimberly Hồ nói đáng lý phải là từ $400.000 là tối thiểu, từ 357.000 tới 500.000. Đó. Thì đó là cái mà tranh cãi bây giờ hiện nay ở thành phố Westminster, và đó là cái tin đáng chú ý trong tuần tại vùng Little Saigon gửi đến cho quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Theo dõi chương trình, chúng tôi sẽ lại quý vị ở chương trình sau.